đúng không? Nó nặng thì nó sẽ hiệu quả hơn. Còn nếu mà em xoay cả hông thì nó sẽ nhẹ, đúng không? Có nghĩa là không phải sờ cái bụng mà là ví dụ như cái hông ổn định thì nó sẽ nặng thì nó sẽ kết. Đúng rồi, đúng rồi. Đúng rồi. Nếu mà em xoay hông thì nó sẽ không có đòn có bụng. Đúng rồi, nè mày. Đúng. Còn như là cái tay